Nhà Chu là triều đại thứ 3 trong lịch sử Trung Quốc, nối tiếp nhà Thương trong chế độ nô lệ. Được Chu Vũ Vương Cơ Phát thành lập năm 1046 TKN, đóng đô tại Hạo Kinh. Nhà Chu truyền được 32 đời quân chủ với 37 vị vua, trị vì tổng cộng 790 năm, kế thừa hai triều đại Hạ, Thương. Đây là thời kỳ đỉnh cao của xã hội nô lệ cổ đại. Trong lịch sử, nhà Chu chia làm hai thời kỳ, Tây Chu và Đông Chu. Trong đó, Đông Chu lấy sự kiện ba nhà chia tấn làm mốc, lại chia tiếp thành thời Xuân Thu và Chiến Quốc. Năm 1046 TKN, vì bất mãn với sự bạo ngược của chủ vương nhà Thương, Chu Vũ Vương Cơ Phát dẫn liên quân chư hầu đi đánh. Tại trận Mục Giá, quân Thương đại bại, chủ vương chạy đến Lộc Đài tự thiêu mà chết, nhà Thương từ đó diệt vong. Sau đó, Chu Vũ Vương Cơ Phát lập ra nhà Chu, đóng đô tại Hạo Kinh. Sau khi lập quốc, Chu Vũ Vương Cơ Phát bắt đầu luận công ban thưởng, phân phong chư hầu. Theo thống kê, Chu Vũ Vương đã phong hơn 70 nước chư hầu, chia đất đai cho vương tộc, công thần và quý tộc. Không chỉ vậy, hậu duệ triều đại trước cũng được ông phong đất. Như con của chủ vương là Vũ Canh được phong ở triều Ca, lại cử quản thúc, hoắc thúc, sái thúc làm tam giám để giám sát hành động của Vũ Canh. Các chư hầu này phải định kỳ nộp cống phẩm, đồng thời gánh vác trọng trách bảo vệ triều đình, trấn giữ bốn phương. Năm 1043 TKN, Chu Vũ Vương Cơ Phát băng hà. 13岁的太子姬诵继位，是为周成王。周公担心年幼的周成王无法把持朝政，以摄政之名暂代周成王处理朝政国事，是为周公摄政。公元前1041年，周公摄政引发了部分诸侯的不满，三监更是认为周公有篡位之嫌，到处散播谣言，于是与周公发生争执，起兵叛乱。被分封的商纣王帝辛之子武庚认为这是个复兴商朝的大好机会，于是加入了三监的叛乱阵营，史称三监之乱。此后，周公在周成王的应允之下遣将出征，历13年将战乱平息。武庚及管叔先在战争中被杀， Sái thúc Độ bị lưu đày, hoắc thúc bị phế làm thứ dân. Sau khi dẹp loạn, để bảo vệ quyền thống trị của thiên tử, Chu Công bắt đầu chế định lễ nhạc, tiến hành phân phong lần 2, sự gọi là đại phân phong của Chu Công. 7 năm sau, Chu Công tổ chức lễ trưởng thành cho thành vương, thấy thành vương đã đủ khả năng xử lý triều chính, liền trả lại quyền hành cho vua, tự mình lui về tuyến sau, trở thành đại thần phủ chính. Năm 1021 TKN, Chu Thành Vương Cơ Tụng băng hà, con trai là Cơ Chiêu lên ngôi, tức Chu Khang Vương. Trong thời gian Thành Vương và Khang Vương tại vị, chính quyền nhà Chu bước vào thời kỳ củng cố, thiên hạ thái bình, sự gọi là Thành Khang chi trị. Năm 996 TKN, Chu Khang Vương Cơ Chiêu băng hà, sau đó Chu Chiêu Vương Cơ Hà và Chu Mục Vương Cơ Mãn lần lượt kế vị. Trong thời gian hai vị vua này tại vị, Đông Chinh Tây phạt, tuần du khắp nơi, lãnh thổ vương triều không ngừng mở rộng, nhưng cũng tiêu tốn nhiều tài lực, khiến quốc khố trống rỗng, thực lực nhà Chu không còn như trước. Sau khi Chu Cung Vương Cơ Y Hố lên ngôi, quốc thế nhà Chu bắt đầu suy yếu. Vì vậy, Cung Vương áp dụng chính sách cắt giảm quân đội, minh pháp, an dân và ngoại giao hòa bình. Đồng thời, ông bãi bỏ chế độ cũ là đất đai thuộc sở hữu nhà nước, phân phong cho bề tôi, thi hành chế độ tư hữu đất đai, cho phép mua bán đất tự do, nhà nước thu thuế từ chủ sở hữu đất. Đây là lần đầu tiên vương triều Tây Chu hợp pháp hóa tư hữu đất đai. Năm 900 TKN, vua đời thứ 7 là Chu Ý Vương Cơ Kiên lên ngôi. Lúc này quốc thế nhà Chu không ngừng suy yếu, chính trị ngày càng hồ bại. Vào thời Thành Khang, các tộc Nhung địch ở biên giới luôn bị áp chế, nhưng đến thời Ý Vương, Tây Nhung ở biên giới nhiều lần xâm phạm, Ý Vương buộc phải rời đô đến Khuyển Khâu. Đến khoảng năm 841 TKN, vua đời thứ 10 là Chu Lệ Vương Cơ hồi chấp chính. Trong thời gian tại vị, để cải thiện vấn đề tài chính, ông thực thi tân chính, gây bất mãn cho bách tính, dẫn đến bạo động. Khi đó, Lệ Vương dùng Vinh Di Công làm khanh sĩ, nghe theo lời khuyên của ông ta, độc chiếm tài nguyên và của cải xã hội để áp chế sự bất mãn và bàn tán về tân chính. Lệ Vương còn cho người giám sát bách tính ở kinh đô, kẻ nào trái lệnh sẽ bị giết tại chỗ. Dưới chính sách áp bức, bách tính khổ không kể xiết, ai nấy đều tự nguy. Trong thời gian này, Lệ Vương còn nhiều lần chinh phạt các nước lân bang để vơ vét của cải. Cuối cùng, sự cai trị áp bức của Lệ Vương đã chọc giận hoàn toàn bách tính kinh đô, họ tập hợp nghĩa quân tấn công hoàng cung. Lệ Vương hoảng sợ bỏ trốn đến Trệ. Thái tử Cơ Tính được Triệu Mục Công bảo vệ nên thoát chết. Sau đó, Vệ Vũ Công đã dẹp yên cuộc nổi loạn ở kinh đô. Sau khi dẹp loạn, Triệu Mục Công đứng ra mời Vệ Vũ Công nhất chính cùng với Chu Định Công, hậu duệ của Chu Công cùng phụ chính, sự gọi là Cộng hòa hành chính. Còn Lệ Vương sau khi trốn đi, suốt đời không dám quay lại kinh đô. Năm 828 TKN thì bệnh chết ở Trệ. Sau khi Lệ Vương qua đời, Vệ Vũ Công, Triệu Mục Công, Chu Định Công cùng phó tá Thái tử Cơ Tính lên ngôi, tức Chu Tuyên Vương. Đầu thời kỳ trị vì, Tuyên Vương rời đô về Hạo Kinh, ông chăm lo việc
việc chính sự, trọng dụng Triệu Mộ Công, Doãn Cát Phủ và các vị quân chủ chư hầu, bãi bỏ những chính sách sai lầm thời Lệ Vương, nới lỏng các hạn chế về đánh cá, săn bắn của dân, kinh tế được phục hồi, lấy lại được lòng tin của bách tính đối với thiên tử. Đồng thời, Tuyên Vương lần lượt bình định các cuộc nội loạn ở phía Bắc, phía Tây, phía Đông và phía Nam, mở rộng lãnh thổ rộng lớn, tái hiện cảnh tượng hưng thịnh, sự gọi là Tuyên Vương trung hưng. Nhưng Tuyên Vương trong quá trình Đông Chinh Tây phạt đã nếm được vị ngọt nên ngày càng hiếu chiến. Sau đó tiếp tục dẫn quân thân chinh phương Nam. Tuy nhiên, ông trời không phải lúc nào cũng ưu ái ông ta. Trong quá trình chinh phạt phương Nam, trước tiên không địch lại được Điều Nhung, Bôn Nhung, bại trận ở núi Trung Điều. Sau đó Tuyên Vương lại xuất chinh, lại không địch lại liên quân Thân Nhung và Khuyển Nhung, bại trận ở Thiên Mẫu. Lần này Tuyên Vương suýt chút nữa mất mạng. Những năm chinh chiến liên miên của Tuyên Vương khiến quốc lực nhà Chu tổn thất nặng nề. Để bù đắp tổn thất trong chiến tranh, Tuyên Vương lại đi vào vết xe đổ của cha mình, thực thi tân chính thu thuế. Điều này khiến nhiều chư hầu và bách tính bất mãn, độ tin cậy vào thiên tử giảm mạnh. Đồng thời, trong vấn đề kế vị quân chủ nước Lỗ, Tuyên Vương lại tùy ý can thiệp, yêu cầu Lỗ Vũ Công lúc bấy giờ phế trưởng lập thứ. Hành động trái đạo lý này gây ra nhiều bàn tán trong và ngoài triều đình, nhưng Tuyên Vương vẫn khăng khăng làm theo ý mình. Sau khi Lỗ Vũ Công qua đời, cố tình đưa con thứ của Lỗ Vũ Công lên ngôi, tức Lỗ Ý Công. Cách làm không tuân theo lễ pháp này khiến người nước Lỗ vô cùng bất mãn. Cháu đích tôn của Lỗ Vũ Công là Bá Ngự nhân cơ hội giết Lỗ Ý Công, danh chính ngôn thuận kế vị quân chủ nước Lỗ. Tuyên Vương biết tin vô cùng tức giận, liền dẫn quân đánh nước Lỗ, giết Bá Ngự, lập em trai Lỗ Ý Công làm Lỗ Hiếu Công. Thiên tử làm gương xấu vi phạm lễ pháp, làm nguội lạnh lòng dạ chư hầu và bách tính. Từ đó, Tuyên Vương khó lòng nhận được sự tin tưởng và phục tùng của dân chúng, chư hầu, mâu thuẫn nội bộ gia tăng. Cục diện trung hưng mà Tuyên Vương dày công tạo dựng cứ thế bị hủy hoại trong tay chính ông ta. Sau đó, quốc thế nhà Chu càng thêm suy yếu, nhưng thế lực ngoại xâm lại không ngừng lớn mạnh. Năm 781 TKN, con trai Tuyên Vương là Cơ Cung Nhiết lên ngôi, tức Chu U Vương. Trong thời gian U Vương tại vị, các mâu thuẫn xã hội trở nên gai gắt. Ông tiếp nối chính sách trị quốc của cha, lại đắm chìm trong tiểu sắc, không màng quốc sự, tham lam mù bại, trọng dụng gian thần, gia tăng bóc lột bách tính khiến họ oán hận. Trong thời gian này, Bao Tương, quân chủ nước Bao, không ngừng can gián U Vương, nhưng lại bị U Vương giam cầm và định xử trọng hình. Nghe nói con trai Bao Tương đã dâng người đẹp nhất nước Bao là Bao Tử cho U Vương, Bao Tương mới được bảo toàn tính mạng. U Vương đối với Bao Tử có thể nói là yêu ngay từ cái nhìn đầu tiên, từ đó đắm chìm trong nữ sắc. Sau này Bao Tử sinh cho U Vương một đứa con trai, đặt tên là Bá Phục. U Vương đại hỷ, kế đích lập thứ, phế chốt vương hậu, thân hậu và thái tử Cơ Nghi Cứu, cải lập Bao Tử làm hậu, Bá Phục làm thái tử. Bách tính và chư hầu nghe tin này đều cảm thấy khó tin, bàn tán xôn xao. Điều này khiến cha của thân hậu vô cùng tức giận với U Vương, dẫn đến việc nước Thân và nước Bao bất hòa, nhiều lần xung đột. Không chỉ vậy, để làm vui lòng Bao Tử lạnh lùng, U Vương còn nhiều lần diễn trò đốt lửa đùa chư hầu. Các chư hầu gần đó ban đầu tưởng kinh đô gặp nạn, liền dẫn quân đến cứu viện, nhưng lần nào cũng bị lừa. Chư hầu vô cùng tức giận, không còn tin tưởng U Vương nữa. U Vương vì thế mà thấy được nụ cười của Bao Tử, nhưng đồng thời cũng đẩy nhanh bước đường diệt vong của mình. Năm 771 TKN, thân hầu liên kết với nước Tăng và Khuyển Nhung đánh U Vương. Khuyển Nhung vây chặt kinh đô, không lọt một giọt nước. U Vương nghe tin quân Khuyển Nhung áp sát kinh thành, vội vàng sai người đốt lửa gọi cứu viện, nhưng không còn chư hầu nào chịu tin ông ta nữa. Thế là Khuyển Nhung phá thành tràn vào, tàn sát kinh đô. Chu Vương và thái tử Bá Phục bị giết dưới chân núi Ly Sơn. Người phụ nữ ông yêu nhất là Bao Tử sau khi bị bắt cũng tự sát. Tây Chu tồn tại 275 năm, từ đó diệt vong. Sau khi U Vương bị giết, thân hầu cùng các chư hầu như nước Tấn, nước Vệ ủng lập thái tử Cơ Nghi Cứu lên ngôi, tức Chu Bình Vương. Nhưng cùng lúc đó, Chu Bình Vương do thân hầu phò tá lên ngôi, không tránh khỏi hiểm nghi nhận giặc làm cha. Một số đại thần và chư hầu không muốn ủng hộ ông. Các đại thần triều đình lập Vương tử Dư Thần làm vua, sự gọi là Chu Huệ Vương. Thế là xuất hiện cục diện hai vua cùng tồn tại. Năm 770 TKN, năm thứ hai sau khi Bình Vương lên ngôi, được sự hộ tống của các chư hầu như Trịnh, Tần, Tấn, Chu Bình Vương rời đô đến Lạc Khắp, sự gọi là Bình Vương Đông
Thiên. Bình Vương Đông Thiên là sự kiện rời đô đầu tiên trong lịch sử Trung Quốc sau khi bị ngoại tộc xâm lược, cũng là ranh giới giữa hai giai đoạn lịch sử của nhà Chu, là bước ngoặt của quốc thế nhà Chu. Nhà Chu trước khi Bình Vương Đông Thiên là Tây Chu, sau khi Đông Thiên là Đông Chu. Trước khi Bình Vương Đông Thiên, Chu Thiên Tử là chủ chung của thiên hạ, quốc thế nhà Chu hưng thịnh. Sau khi Bình Vương Đông Thiên, quốc thế nhà Chu suy vi, thiên tử không có khả năng tự bảo vệ và chống lại ngoại tộc xâm lược, phải dựa vào các nước chư hầu bảo vệ. Các chư hầu lần lượt xưng bá, mở ra thời kỳ Xuân Thu chiến quốc. Việc Bình Vương rời đô đến Lạc Cấp nguyên nhân trực tiếp là sau khi Khuyển Nhung xâm lược Hảo Kinh đã đốt phá cướp bóc, kinh đô đã trở nên tan hoang. Hơn nữa thiên tai quanh Hảo Kinh rất nghiêm trọng, được coi là điểm xấu. Lạc Cấp từng là kinh đô phụ của Hảo Kinh, lúc đó do Chu Công xây dựng để kiểm soát người di cư nhà thương, là một kinh đô hoàn chỉnh. Đối với Chu Bình Vương, Lạc Ấp không nghi ngờ gì là lựa chọn tốt nhất. Khi Bình Vương rời đô, do quốc lực bị tổn hại, vương thất nhà Chu vô cùng nghèo khó. Những người đứng ra ủng hộ là nước Tần, nước Tấn và nước Trịnh. Tất nhiên trong đó cũng có nhiều trao đổi lợi ích. Nước Tần vào thời Chu Hiếu Vương nhờ công nuôi ngựa mà được phong đất, nhưng không phải là nước chư hầu. Khi Bình Vương Đông Thiên, nước Tần gần Hảo Kinh nhất, rất thích hợp đảm nhận trọng trách hộ tống. Tần Tương Công cũng muốn nhờ đó mà nhận được sự công nhận của vương thất nhà Chu, nâng cao địa vị của mình. Sau đó Tần Tương Công vì có công rời đô và tác chiến đắc lợi khi Khuyển Nhung đánh nhà Chu, liền được thăng làm chư hầu, ban cho vùng đất phía Tây Kỳ Sơn mà Tây Nhung đã chiếm đóng. Nước Tần từ đó bắt đầu phát triển. Còn nước Tấn và nước Trịnh giúp Bình Vương Đông Thiên là để chia sẻ quyền chính và đổi lấy nhiều đất phong hơn. Nước Tấn còn đạt được thỏa thuận với Chu Bình Vương, giúp Bình Vương trừ khử Chu Huệ Vương, chia đôi quyền chính với Bình Vương. Sau khi Đông Thiên thành công, Chu Bình Vương dưới sự phò tá của Trịnh Vũ Công và Tấn Văn Hầu miễn cưỡng chống đỡ cục diện tàn tạ. Năm 750 TKN, Tấn Văn Hầu giúp Chu Bình Vương trừ khử Huệ Vương, kết thúc cục diện hai vô cùng tồn tại. Sau khi Chu Bình Vương Đông Thiên, nước Trịnh càng tích cực phục vụ vương thất nhà Chu, nhưng đồng thời Trịnh Vũ Công và Trịnh Trang Công cha con họ lần lượt nắm giữ đại chính của vương triều. Trịnh Trang Công trong khi giải quyết mâu thuẫn nội bộ nước Trịnh, lại lợi dụng điều kiện thuận lợi khi giữ chức khanh sĩ của vương triều, thường mượn lệnh vua để mở rộng thế lực, khiến nước Trịnh trở thành một cường quốc đầu thời Xuân Thu, xưng là tiểu bá. Lúc đó, khi thế lực của Trịnh Trang Công ngày càng lớn, Chu Bình Vương cảm thấy đầy nguy cơ, liền quyết định trọng dụng Quách Công để làm suy yếu quyền lực của Trịnh Trang Công. Nhưng Chu Bình Vương trong nhiều việc lại phải dựa vào Trịnh Trang Công, vì vậy để an ủi nước Trịnh, đã xảy ra sự kiện Chu Trịnh giao chất. Năm 719 TKN, Chu Bình Vương băng hà, Chu Hoàn Vương Cơ Lâm lên ngôi. Chu Hoàn Vương không tin tưởng Trịnh Trang Công, liền tiếp tục trọng dụng Quách Công thay thế chức vị của Trịnh Trang Công trong triều. Trịnh Trang Công bất mãn, liền hai lần phái người đi gặt lúa mì của vương thất nhà Chu. Quan hệ Chu Trịnh càng thêm xấu đi. Đến năm 717 TKN, Trịnh Trang Công vào triều. Chu Hoàn Vương vì nước Trịnh tự ý dẫn quân đạt lúa mì của vương thất, nên không dùng lễ nghi để tiếp đái Trịnh Trang Công. Trịnh Trang Công bất mãn với cách làm của Chu Vương. Năm 716 TKN, khi chưa bẩm báo với Chu Vương, đã tự ý trao đổi lãnh thổ với nước Lỗ. Qua lại như vậy, mâu thuẫn giữa hai bên này càng sâu sắc. Nhưng lúc này nước Trịnh là mạnh nhất Trung Nguyên, vương thất nhà Chu phần lớn phải dựa vào nước Trịnh mới miễn cưỡng tồn tại được. Lúc đó lễ nhạc chế độ do nhà Chu thiết lập vẫn còn nguyên vẹn. Vương thất nhà Chu trước mặt các nước chư hầu vẫn giữ được chút thể diện và uy quyền ít ỏi. Vì vậy Chu Hoàn Vương cũng không chịu nhún nhường. Nhưng Trịnh Trang Công có độ nhạy bén chính trị cực cao. Ông hiểu rõ vương thất nhà Chu lúc này đã là gối thêu hoa, nên căn bản không để Chu Hoàn Vương vào mắt. Ông chỉ đang đợi một cơ hội. Trịnh Trang Công có thưởng Chu Hoàn Vương, ông có tư cách tham gia vào quyết sách của vương thất nhà Chu. Trịnh Trang Công liền dương cao ngọn cờ thiên tử, đánh khắp các nước nhỏ xung quanh. Chu Hoàn Vương đối với việc này cũng đành bó tay. Đến năm 707 TKN, Chu Hoàn Vương cuối cùng đã trở mặt với Trịnh Trang Công. Chu Hoàn Vương thực thi chính sách cứng rắn với Trịnh Trang Công, làm suy yếu sự kiểm soát của ông đối với vương thất, bãi bỏ chức khanh sĩ của ông. Trịnh Trang Công hoàn toàn không còn vào triều yết kiến Chu Vương. Sau đó, Chu Hoàn Vương dẫn quân các nước Trần, Sái về chính thức chinh phạt nước Trịnh. Trịnh Trang Công đích thân dẫn đại quân kháng cự. Hai quân giao chiến tại Nhu Cát, trận Nhu Cát, đối với Chu Hoàn Vương và Trịnh Trang Công đều là một cơ hội. Ý nghĩa chính trị của nó lớn hơn nhiều so với bản thân cuộc chiến. Đáng tiếc là liên quân của Chu Vương không địch lại quân Trịnh. Chu Hoàn Vương còn bị tướng nước Trịnh là Trúc Đam bắn trúng vai trong trận này, chỉ có thể hoảng loạn bỏ chạy. Ban đầu Trúc Đam muốn thừa thắng truy kích, nhưng bị Trịnh Trang Công ngăn lại. Đối với Trịnh Trang Công thâm sâu khó lường mà nói, nếu không chừa cho vương thất nhà Chu chút thể diện, e rằng sẽ trở thành mục tiêu công kích của thiên hạ. Sau đó,
Trịnh Trang Công còn phái người thăm hỏi Chu Hoàn Vương và các tướng lĩnh liên quân, có chút cảm giác được lợi còn khoe mẽ. Nhưng trận Nhu Cát khiến Chu Hoàn Vương mất hết thể diện, uy quyền quét sạch. Thực lực vương thất của ông chênh lệch quá xa với nước Trịnh, khó mà chủ đạo được trật tự thiên hạ. Lễ nhạc chế độ do vương thất nhà Chu thiết lập bắt đầu sụp đổ, các nước chư hầu thông qua trận Nhu Cát cũng nhìn rõ vương thất nhà Chu đã suy tàn, chỉ còn hư danh chủ trung thiên hạ. Chỉ cần thực lực của bản thân đủ mạnh, hoàn toàn có thể không để thiên tử vào mắt trong cuộc đấu trí chính trị giữa Chu Hoàn Vương và Trịnh Trang Công. Rõ ràng thủ đoạn chính trị của Trịnh Trang Công cao minh hơn, cùng với quốc lực ngày càng mạnh của nước Trịnh, cộng thêm sự đóng góp của ông đối với vương thất, Trịnh Trang Công đã không còn thỏa mãn với tình trạng chính trị hiện tại, và thông qua sự hiểu biết của ông về vương thất nhà Chu, nước Trịnh trao đổi con tin với vương thất, gặt lúa mì của vương thất, không ý kiến Chu Hoàn Vương hàng loạt thủ đoạn, lần lượt thử thách giới hạn của Chu Vương. Có lẽ trận Nhu Cát cũng nằm trong dự liệu của Trịnh Trang Công. Ông cần cơ hội này, cần chiến thắng của cuộc chiến này để xác lập uy quyền giữa các nước chư hầu. Thành tựu của Trịnh Trang Công báo hiệu thời đại tranh bá của các nước lớn đã đến. Vương thất nhà Chu mất đi khả năng kiểm soát các nước chư hầu. Từ năm 770 TKN đến năm 476 TKN là nửa đầu thời Đông Chu, tức thời Xuân Thu, cũng là thời kỳ đại phân liệt toàn quốc lần đầu tiên trong lịch sử Trung Quốc. Lúc này thế lực của thiên tử suy yếu nghiêm trọng. Vương kỳ dưới vương thất trong sự quấy nhiễu không ngừng của Nhung địch và sự xâm chiếm của chư hầu thu nhỏ lại chỉ còn một chút. Hơn nữa thiên tử về chính trị và kinh tế rất dựa vào chư hầu. Thiên tử có danh mà không có thực. Các chư hầu lợi dụng danh nghĩa vương thất không ngừng lớn mạnh thực lực bản thân. Chế độ nô lệ dựa trên cơ sở tông pháp và tình điển của nhà Chu bắt đầu tan rã. Xuất hiện cục diện hỗn loạn, lễ nhạc sụp đổ, chư hầu tranh giành, chinh phạt lẫn nhau, thiên hạ đại loạn. Tình trạng nước lớn thôn tính nước nhỏ thường xuyên xảy ra. Tề Hoàn Công, Tống Tương Công, Tấn Văn Hầu, Tần Mục Công, Sở Trang Vương lần lượt xưng bá, sự gọi là Xuân Thu Ngũ Bá. Giữa thời Xuân Thu xuất hiện một thời kỳ khá hòa bình. Năm 546 TKN, Hội nghị hòa bình lần thứ hai với sự tham gia của 14 nước đã đạt được thỏa thuận, chiến hòa tạm thời được dập tắt. Nhưng lưu vực sông Trường Giang lại nhiều lần bùng nổ tranh giành bá quyền. Theo sử sách ghi chép, trong 224 năm thời Xuân Thu, có 36 vị quân chủ bị bề tôi hoặc nước địch giết hại, 52 nước chư hầu bị diệt vong. Có hơn 480 cuộc chiến tranh lớn nhỏ, các cuộc hội minh của chư hầu hơn 450 lần. Còn từ năm 475 TKN đến năm 221 TKN là nửa sau thời Đông Chu, tức thời Chiến Quốc. Sau những cuộc chiến tranh bá kéo dài thời Xuân Thu, số lượng nước chư hầu trong nhà Chu giảm đi đáng kể. Sau khi ba nhà Hàn, Triệu, Ngụy chia tấn, cục diện chiến quốc thất hùng chính thức hình thành, lần lượt là nước Tần, nước Sở, nước Tề, nước Yên, nước Triệu, nước Ngụy, nước Hàn trong thời Chiến Quốc. Chiến tranh rất thường xuyên. Theo thống kê, từ năm 475 TKN đến năm 221 TKN, trong 255 năm có 230 cuộc chiến tranh lớn nhỏ. Mà chiến tranh một khi đã nổ ra, hai bên giao chiến thường huy động từ vài vạn đến vài chục vạn quân, có thể nói là vô cùng hỗn loạn và khốc liệt. Vì lịch sử thời Xuân Thu Chiến Quốc có dung lượng khá dài, đối với lịch sử đặc sắc mà tàn khốc thời Xuân Thu Chiến Quốc, tôi sẽ giảng giải riêng. Còn đối với nửa sau thời Đông Chu, tức thời Xuân Thu Chiến Quốc, vương thất nhà Chu cơ bản không có sự tồn tại nào. Chu thiên tử càng có danh mà không có thực. Các chư hầu dâng cao ngọn cờ Chu thiên tử, tôn vương nhưng di, hiệu lệnh thiên hạ, tranh giành bá chủ. Năm 440 TKN, Chu Khảo Vương phong cho em trai là Cơ Ít tại Vương Thành, lập ra nước Tây Chu. Năm 367 TKN, công tử Can nước Chu Công làm loạn, nước Triệu và nước Hàn ủng hộ công tử Căn, ép Chu Hiển Vương phong Cơ Căn tại cùng lập nước Đông Chu. Từ đó, vương thất nhà Chu chia làm hai nước Tây Chu và Đông Chu. Năm 256 TKN, Tần diệt nước Tây Chu, Chu Noãn Vương bệnh chết, Đông Chu diệt vong. Đến năm 249 TKN, Tần tướng Lã Bất Vi lại dẫn quân diệt nước Đông Chu. Từ năm 1046 TKN, Chu Vũ Vương Cơ phát lập nhà Chu. Đến năm 256 TKN, Chu Noãn Vương mất nước. Nhà Chu tồn tại 790 năm, từ đó rút khỏi vũ đài lịch sử.